Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình và mình là My Ngân đấy. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã click vào cái video này của mình. Như cái chủ đề bên dưới mình đã ghi á, là hôm nay mình sẽ quay là mình đã may được những bộ đồ gì cho mùa xuân hè năm nay. Cái chủ đề này thì mình đã ra ý tưởng từ một tuần trước Tết rồi, nhưng mà bây giờ thì mình mới có thời gian để mình quay cái video clip này và đăng lên cho các bạn xem. Thì cái mục đích mà mình quay cái video này á, thì nếu mà mình đăng một video clip lên, các bạn chưa có nhìn rõ được một bộ đồ đó là mình có chi tiết như thế nào, thì các bạn có thể xem cái video này để các bạn xem rõ chi tiết của nó hơn nha. Bây giờ chúng ta sẽ đi thẳng vào video này của mình nha. Ở bên dưới này của mình có một đống đồ luôn các bạn ơi, các bạn không thể nào mà tưởng tượng được đâu. Bộ đồ đầu tiên thì là cái bộ đồ mình đã đăng cách đây chắc cũng được 2 tuần rồi đó các bạn. Thì Tết thì chúng ta không thể nào mà thiếu được những bộ đồ truyền thống luôn các bạn. Nhưng mà nước mình là Việt Nam á, nên mình không thể nào mà mình may được một chiếc áo dài được, tại vì áo dài nó rất là khó may, nên mình quyết định may một bộ đồ của nước láng giềng á, đó chính là một chiếc đầm sườn xám nha. Đây, ở bên dưới đây nó có hai cái nút nút tàu nữa nha các bạn, hai cái nút tàu màu đỏ hai bên đây. Đây, đằng sau thì nó có dây kéo. Đây là một chiếc đầm sườn xám ngắn thôi các bạn, kiểu cách tân á. Thì mình may cho nó một chiếc sợi dây để cột thắt cái eo lại á, để cho nó ôm hơn vào cơ thể của mình, nên mình đã may cái sợi dây này vào. Bây giờ mình sẽ mặc cho các bạn xem thử nha. Nếu mặc vào thì nó sẽ như thế này. Thì có hai sợi dây này thì mình sẽ cột vào đằng sau này để cho nó ôm vào eo của mình đó các bạn. Nó cái đồ cột đó sẽ cột vào như thế này. Thì ở đây sẽ có một hàng nút, mình đã làm một hàng nút 4 cái ở đây. Ở đây có mấy cái chỗ hở ra nha các bạn. Thì nó ngắn thôi, nó ngắn có cái đùi, nửa cái đùi của mình thôi các bạn. Như đây thôi, mình sẽ kết hợp cái đầm này với những sneaker. Mình không thích về búp bê, mình chỉ thích sneaker, hoặc là mình sẽ kết hợp với những đôi bốt cao cổ á các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tới bộ đồ thứ hai nha. Đâu rồi? Thì cái bộ thứ hai này là cũng bộ đồ mình đã đăng chắc cũng khoảng 3 tuần rồi đó các bạn. Đó chính là một chiếc áo sơ mi. Áo sơ mi có dây rút như thế này nè các bạn. Đây là phần đằng sau, ở đây là phần đằng trước, có hai bên dây rút và nút ở đây. Thì cái áo này không phải là mình may từ một tấm vải mình tự cắt may ra, mà mình đã thiết kế lại từ một chiếc áo sơ mi á các bạn. Cái áo sơ mi bình thường và mình đã custom nó lại thành như thế này. Mình thì mình rất thích những cái kiểu mà nhìn nó khác người á các bạn, không giống ai, thì mấy cái kiểu đó thì mình mới thích. Và mấy cái kiểu này cũng không phải là do mình tự nghĩ ra nữa, mà trong lúc mình lướt Facebook hoặc là Instagram hay là mình đọc báo thì mình thấy cái kiểu nào mình thích thì mình sẽ lưu nó lại, và sau đó mình sẽ tiến hành làm nó thôi các bạn, chứ không phải là mấy kiểu này là mình tự nghĩ ra đâu. Bây giờ mình sẽ mặc vô cho các bạn coi nha. Đây, lúc mà mình mặc vô thì nó sẽ như thế này. Và đây, mình thường sẽ không gắn một chiếc nút cuối cùng lại nha. Thì cái hai đoạn dây bên này thì các bạn có thể kéo thành áp rớt tới, hoặc là các bạn có thể kéo giãn ra cũng được. Các bạn thích ngắn tới cỡ nào thì các bạn kéo tới cỡ đó thôi. Đó, rút ra rút vô được nha các bạn. Đằng sau này cũng vậy nha, sẽ như thế này, và mình sẽ kết hợp chiếc áo này với chân váy. Sẽ kết hợp với một chiếc quần ống rộng như thế này, quần ống rộng hoặc là chân váy ngắn màu đen, giống như chiếc váy mình đang mặc như thế này. Mình thì thích kết hợp hai cái màu trắng đen đó các bạn, tại nhìn hai màu trắng đen thì là hai màu rất là cơ bản luôn, rất là dễ mặc luôn các bạn. Nếu mà các bạn không biết mặc cái gì thì các bạn có thể mặc màu trắng hoặc màu đen, là các bạn có thể ra ngoài đường được rồi các bạn. Và hôm nay mình cũng nói luôn là những bộ đồ mình may cho cái lần này thì cái màu nhiều nhất mà mình may cho nó chính là màu trắng với màu đen đó các bạn. Đây là một chiếc áo
màu đen rồi nha các bạn. Lát các bạn sẽ thấy được vài bộ trắng đen trong cái video này của mình nữa. Rồi bây giờ mình sẽ tới bộ đồ tiếp theo nha. Mình nghĩ bộ đồ tiếp theo là chiếc áo crop top 2 dây. Cái áo này không phải là mình may trong cái đợt này mà mình may mùa hè năm ngoái rồi, nhưng mà tới bây giờ mình vẫn chưa đăng nên mình nghĩ là nó sẽ mình sẽ đưa nó vào trong cái video này luôn. Các bạn để mình kiếm cái nha. Đây rồi. Một chiếc áo siêu mini luôn các bạn ơi. Màu xanh đen ong nha các bạn, và có hai cái nơ hai bên. Thì cái áo này cái chất vải của nó hơi bị mỏng á, và mặt nó rất là mát luôn, nhưng mà vải nó hơi bị mỏng á nên mình sẽ hay kết hợp nó với chung với những chiếc áo sơ mi như thế này, hoặc là mình sẽ mặc chung bên ngoài một chiếc đầm nào đó. Thì một chiếc đầm cũng là mình cũng tự may luôn các bạn ơi. Lát nữa mình sẽ kết hợp cái áo này với chiếc đầm đó cho các bạn xem nha. Bây giờ mình sẽ mặc thử chiếc áo này với chiếc áo sơ mi này cho các bạn coi trước nha. Đó thì lúc mặc vô thì nó sẽ như thế này nè các bạn. Ở đây thì có đoạn rút ở đây, nhưng mà mình nghĩ mình kết hợp với chiếc áo hôm nay cũng chưa hợp lắm các bạn. Mình nên mặc với một chiếc áo sơ mi mà nó không có kiểu như thế này thì nó sẽ hợp hơn. Nhưng mà bây giờ mình đang lỡ mặc chiếc áo này rồi nên mình thử luôn, chứ mình cũng có chuẩn bị một chiếc áo sơ mi trơn ở đây nè các bạn. Đây là một chiếc áo sơ mi trơn, mình nghĩ là kết hợp với chiếc áo này thì nó sẽ hợp hơn đó các bạn. Đằng sau nó thì bình thường không có cái gì hết, chỉ có đằng trước nó là có rút ở đây nè, nhưng mà hồi nãy mình lỡ kéo mạnh quá thì nó vươn chỉ rồi. Mình nghĩ là mình sẽ khâu nó lại một chút xíu thì nhìn nó sẽ như thế này nè. Đó, nhìn như thế này mới đúng. Hồi nãy mình mạnh tay quá nên nó đã bị đứt rồi. Bây giờ thì mình sẽ tới bộ tiếp theo luôn nha. Thì giống như bộ đó là hồi nãy mình mới nói với các bạn là mình cũng may một chiếc đầm á, mà mình sẽ kết hợp thử với chiếc áo 2 dây này thử xem nó có hợp hay không nha. Giống như hồi nãy mình nói là mình quay cái video này rất là nhiều màu trắng và màu đen các bạn. Thì đây là chiếc đầm đầu tiên, màu đen đầu tiên nha. Nó là 2 cái dây bản bự, và đằng sau của nó thì có cột nơ lại và thun ở phần eo để cho dễ mặc hơn đó các bạn. Và đằng sau là cột 2 nơ nhỏ và một cái eo lớn ở đằng sau nữa. Chắc là các bạn chưa hình dung ra đâu, mình cầm như thế này chắc các bạn chưa hình dung ra đâu. Thì bây giờ mình sẽ mặc vô cho các bạn xem nha. Rồi mình đã thay xong chiếc đầm này, thì mặc chiếc đầm này nó cũng hơi bị cực đó các bạn, bởi vì nó hơi bị nhiều dây á. Và mình sẽ quay đằng sau lưng cho các bạn xem. Đây, đằng sau lưng nó sẽ như vậy, nó rất là nhiều dây đỏ luôn các bạn. Đây, đằng sau đây là dây kéo qua nha các bạn. Thì cái đầm này là mình may là một chiếc đầm dáng dài á, dài tới mắt cá luôn các bạn ơi. Giờ tới đây luôn, chưa tới mắt cá nha các bạn, mới tới nửa cái chân thôi, nói quá không à. Đó, thì chiếc đầm này sẽ như thế này, ôm phần eo và xuông xuống thẳng xuống dài tới chân của mình. Thì không biết tại sao dạo này á các bạn, mình hay bị thích mấy cái kiểu style mà phương Tây, mà cái kiểu ngày xưa các bạn. Mấy cái thời ngày xưa mà mấy cái tiểu thư đều hay mặc mấy chiếc đầm dài dài mà kết hợp với áo sơ mi trắng bên trong á, màu đen màu trắng kết hợp nhau á, thì mình cũng hay thích mấy cái kiểu đó lắm. Mình cũng quay cái clip đó và mình kết hợp cái đầm màu đen này với chiếc áo sơ mi trắng này đó các bạn. Thì nếu các bạn thích mặc như thế này cũng được, hoặc các bạn có thể kết hợp với một chiếc áo sơ mi trắng này cũng được nha các bạn. Mình không biết là cái này mặc cái đây nó có hợp không ta, chắc mình đã thử mới biết được đúng không các bạn. Sẽ mặc thử chiếc áo hồi nãy mình nói là mình sẽ kết hợp chiếc áo màu xanh này với cái đầm màu đen á, và cái đầm này nè, sẽ mặc thử xem. Nhưng mà nó hay bị lỗi cái phần rút này rồi nha các bạn. Các bạn đừng có nhìn nó tại vì sơ suất quá. Nè, ở đây phải rút như thế này. Tại vì lúc trước mình hay lướt Instagram rồi đó, mình hay thấy người ta kết hợp áo crop top 2 dây bên ngoài một chiếc đầm dài á các bạn, nên giờ mình cũng muốn thử xem. Thôi, đang trong cái đầm dài này thì cho các bạn coi là mình đã may được một chiếc đầm từ một tấm vải với cái đầm này luôn nè các bạn. Cũng là một chiếc đầm dài luôn, nhưng mà lần này thì là cái đầm xòe nha các bạn. Và đằng sau nó có thun co giãn á, để cho mình dễ mặc vào hơn á.
đây đằng sau thì nó có co giãn như thế này, và đằng trước thì nó lại túm vậy nữa. Bây giờ mình sẽ thử nha. Đây thì đằng trước nó nhún như thế này, đằng sau thì nó thun để dễ mặc hơn. Và cái đầm này thì là một chiếc đầm mình không biết loại vải này là vải gì nữa, mình chỉ ra ngoài tiệm và mình thấy được thì mình lụm thôi, chứ mình cũng không biết vải nó tên gì. Nó hơi co giãn thôi chứ nó không phải là vải thun nha các bạn, và nó rất là dày. Trong nè, thì bên ngoài thì nó rất là dày, vải này rất là dày. Nó dày nhưng mà cái chốt nó là cái gì á, nó cũng không có nóng lắm đâu các bạn. Các bạn đừng có để ý cái đầu của mình nha. Cái đầu của mình là cái đầu bị nhuộm nổi da mình trên mông của các bạn, nên các bạn đừng có để ý tới cái đầu mình. Nếu mà các bạn muốn biết tại sao cái đầu mình nó lại thành ra như thế này thì các bạn hãy nhấn vào cái link bên dưới nha. Mình sẽ để ở bên dưới phần bình luận bên dưới tại sao mà cái đầu mình lại như thế này nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ tới bộ đồ tiếp theo. Nãy giờ là những chiếc đầm màu đen rồi đúng không? Bây giờ mình sẽ chuyển qua màu trắng nha. Mình lại may một chiếc đầm dáng dài nữa các bạn ơi. Không biết sao lần này mình toàn may đồ đầm dài không à. Đây là một chiếc đầm xòe và nó có 3 tầng. Ủa, 1 tầng, 2 tầng, 3 tầng, và nó có 3 tầng và lại là 2 dây. Chắc mình tại vì đầm ngắn á, thì mình đã mua rồi nên mình toàn may là đầm dài thôi mà các bạn. Màu trắng tinh khôi đây. Rồi sao mà không biết tại sao mình đang tưởng tượng giống như là mình đang livestream á các bạn. Livestream bán quần áo á, mà đây không phải là một cái video livestream. Mình sẽ mặc cái này vào cho các bạn xem đây. Đây, nóng quá các bạn ơi, thời tiết này rất là nóng luôn. Đây là một chiếc đầm dài và hai bên đây là 2 chiếc nơ. Mình rất thích những cái kiểu gì mà nó dây nhợ luôn á các bạn. Dây nhợ và khác người là mình thích rồi. Mình may cái kiểu đầm này tại vì mình thích cái kiểu xoay xẹp xè này nè các bạn. Chiếc đầm này thì mình may nó là cái phone hơi rộng á, nên mình cũng không có cần phải làm cho nó dễ mặc hay gì hết, nó cũng rộng rãi, nó cũng dễ mặc. Tại vì hai cái đầm màu đen hồi nãy thì mình may theo cái kiểu là nó ôm sát vào người á, nên mình phải làm thun để cho nó bó sát vào trong người mình, phone rộng nên rất là dễ mặc. Đằng sau không có gì hết nha các bạn. Đây là đồ đi biển không các bạn ơi. Rồi mình sẽ tới bộ tiếp theo đây. Và bộ tiếp theo lại là một chiếc đầm dài. Nhưng mà cái đầm này nó hơi đặc biệt các bạn. Nó đặc biệt là phải là cái kiểu nó đặc biệt, mà là cái cách may của mình nó đặc biệt một chút xíu. Tại vì lúc mình đi mua vải á thì mình lựa cái màu bên ngoài, nhưng mà lúc mình mua về thì mình mới thấy là cái màu đó là cái màu ngược bên trong. Có nghĩa là cái màu đó là cái màu của mặt trái các bạn. Nên mình quyết định về nhà là mình may vải ngược luôn. Thì nó là như thế này nè các bạn. Lúc đầu là mình lựa cái vải màu này, nhưng mà mình về nhà mình mới để ý tới là nó là mặt trái, còn mặt phải của nó là đây. Phải nó là một cái màu ánh nhũ như thế này nè, mình không thích, nên thế là mình quyết định mình may ngược nó lại luôn. Nó cái loại vải này thì nó siêu mát luôn, không biết nó là vải gì mà nó siêu mát luôn. Mặc cái đầm này vào mùa hè rất là mát luôn. Đầm dài nữa này nha. Cái đầm này nó cũng không dài thì nó ngắn hơn hai cái đầm thôi. Mấy cái đầm lúc đầu nha các bạn là nó so le như thế này. Kiểu gì ta? Kiểu so le. Đó, cái này cũng xoay được. Nhưng mà xoay được. Rồi cái trong đây nó cũng có 2 lớp nha các bạn, 2 lớp đuôi cá nè. Cũng gần hết đồ rồi các bạn ơi. Nãy giờ mà mình nhìn lại là mình cũng gần hết đồ để mình quay rồi. Hết đầm rồi nha các bạn. Hồi nó có bao nhiêu cái đầm ta? 4 cái đầm và hồi nãy là 2 cái áo luôn ta. 2 cái áo là với 4 cái đầm. Bây giờ tiếp tục làm mình sẽ cho các bạn xem, đó chính là một chiếc áo crop top nữa. Áo crop top đây, chiếc áo màu đỏ rất là dễ thương. Tự nhiên dạo này mình thích may cái kiểu nhún như thế này nè các bạn. Mặc nó thoải mái và nó nhìn nó cũng rất là dễ thương nữa. 2 tay phồng và cổ vuông như thế này. Thì cái áo cổ vuông như thế này thì mình nghĩ là nó đã hot vào mùa hè năm ngoái rồi, nhưng mà tự nhiên mình thích nên mình cũng quyết định mình tự may cho mình một cái. Ok, bây giờ mình sẽ tiến tới những bộ cuối cùng nha. Cái này đã đang gỡ gần mình nên mình quay cái này trước luôn nha. Cái này không phải là một cái chân váy mà mình đã may ra, mà cái này mình mua các bạn. Nhưng mà mình mua là cái chân váy nó màu trắng đó, nên mình về mình đã thiết kế thêm cho nó một tí xíu nhỏ nhỏ ở đây.
hình hoa hướng dương, cái bông mà mình rất là thích. Nếu các bạn muốn làm theo những chiếc bông nhỏ nhỏ giống như mình vậy thì các bạn hãy chờ xem clip của mình nha. Mình cũng sẽ đăng vào một ngày nào đó không xa đâu các bạn. Chiếc áo cuối cùng trong cái video clip lần này lại là crop top. Các bạn thông cảm cho mình nha, tại vì mình rất thích áo crop top luôn á. Không biết tại sao nữa. Cái này cũng không phải là dạng crop top lắm các bạn ơi, nó cũng dài chứ nó không có ngắn lắm. Đây một chiếc áo với chiếc nơ thật là to. Dạo này mình thấy cái áo nơ to này rất là hot, mà không phải kiểu này, áo nơ to của Gucci á thì nó rất là hot. Thì mình cũng bắt chước theo nhưng mà không giống lắm các bạn. Đây cái dây này là cái dây cổ. Thử luôn nha. Chỉnh camera nó bị cao quá. Áo này cũng không phải dạng crop top đó các bạn ơi, nó cũng dài lắm chứ không phải crop top. Và đằng sau là cột cổ lên nha. Thì cái áo này là mình đã may từ hai chiếc tay áo của áo len á. Áo len đây dài và mình cắt cho đây cục lại và mình lấy hai cái tay áo và mình may thành chiếc áo này đó các bạn. Đây là chiếc áo cuối cùng trong video này của mình rồi, nhưng mà vẫn chưa hết đâu nha. Mình còn làm thêm một cái phụ kiện rất là xinh xinh nữa nè. Đây, cài tóc nha các bạn. Cài tóc có độ mút ở bên các bạn, có độn gì đó, mình đang gọi là cái gì đó, băng đô độn hay gì á mình cũng không biết nữa. Mình nhớ nó là cái băng đô độn vậy. Mình nghĩ là cái cài này rất là hợp với áo dài luôn đó các bạn. Ở đây mình cũng có một cái chiếc áo dài ở đây, mình sẽ thử luôn nha. Cái này nó giống như là cái gì mà mặc chung với áo dài á các bạn. Gì quên rồi. Cái đó đó. Đây, mình mặc chung với áo dài thì nó sẽ hợp hơn đúng không? Mình thấy dạo này thì người ta hay cài những cái cài to như thế này rất là nhiều các bạn, nên mình cũng tự làm cho mình một cái gì mà nó mới, nó hot là mình làm. Nhìn là thấy Tết liền. Hello. Vậy là video clip lần này mình đã kết thúc tại đây rồi các bạn. Các bạn hãy chờ xem những video clip mình hướng dẫn may những bộ đồ mình đã quay trước nha. Mình sẽ để hết tất cả những bộ đồ mình quay ở bên dưới phần mô tả nha. Các bạn hãy nhấn phần mô tả xuống và các bạn hãy tìm bộ đồ các bạn thích và các bạn xem nha. Bye. Khoan, tìm không thấy được cái link đó có nghĩa là mình chưa có đăng nha. Bye bye. Hẹn các bạn vào thứ Tư và Chủ nhật hàng tuần.